Người bình thường như anh chẳng vội đi nhanh, ngày ba bữa cơm canh, tập vui lúc khó, yêu thương bước nhỏ, quên đối diện lắng lo. Người bình thường như anh để qua hư danh, chọn học cách chân thành, đi quãng đường thật xa khiến mình nhận ra điều gian đơn trong chúng ta. Cứ sống bình thường thôi, bước chậm chậm sẽ đến nơi.